giờ đây em ở đâu? Bâng nguyệt quãng tựa như người mình không thể có. Trong lòng anh nhớ em nhưng chẳng thể lại gần. Anh mơ nắm đôi tay, một lần tôi sẽ say. Nhưng sao em xa mãi, không bao giờ về đây. Có người từng nói rằng tình yêu chính là những khoảnh khắc, thì giây phút ấy